Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Vietnam Innovator. Khách của chúng ta ngày hôm nay là bạn Thanh Nguyễn, Tổng Giám đốc của GSM. Xin chào Thanh. Vâng, chào anh. Cũng là một người khách đã từng lên sóng của podcast rồi. Tuy nhiên là từ lúc đó đến bây giờ có rất là nhiều những thay đổi. Trước khi chúng ta đi vào các cái câu hỏi chính và nội dung chính thì chương trình cũng đã chuẩn bị một số các câu hỏi ngắn cho Thanh. Đặt câu hỏi và trả lời rất là nhanh nhé. Ok. Điều gì khiến Thanh hứng khởi, lạc quan về Việt Nam? Giới trẻ. Thanh hãy mô tả một công việc của mình ở GSM trong một câu. Liên tục. 3 điểm khác biệt mà GSM đem lại cho thị trường. Phương tiện, chất lượng dịch vụ và khả năng phát triển. Anh đang chuẩn bị gọi xe trên một ứng dụng thì lý do gì và tại sao nên chọn GSM? GSM cũng sẽ giống như các ứng dụng khác, nhưng mà cách mà anh gọi GSM sẽ là một trong những cái mà anh có trách nhiệm hơn với lại xã hội. Ai là tấm gương hình mẫu của Thanh trong công việc lẫn cuộc sống? Hiện tại là chủ tịch. 10 giờ sáng chủ nhật, Thanh ở đâu và làm gì? Khả năng là đang ở một quán cà phê. Có một bộ phim nào, cuốn sách, chương trình, nội dung gì gần đây mà Thanh có xem, có đọc mà để lại ấn tượng sâu đậm? Có một cuốn sách gần nhất tên là Hoàng đế của Bách Bệnh. Ok, cảm ơn Thanh. Đúng là đã hoàn thành rất là nhanh, rất là khác với cả các bạn khác. Chúng ta đã lên podcast vào tháng 4 năm nay và lúc đấy là GSM chuẩn bị ra mắt Tại dịch vụ taxi ở tại Hồ Chí Minh. Tuy nhiên là từ lúc đó đến giờ là chúng ta đã khoảng 3 tháng và có rất là nhiều các cái thay đổi mới và cũng như là những cái bước đi rất là thần tốc. Thì Thanh có thể chia sẻ từ cái ngày anh em mình ngồi nói chuyện đây đến bây giờ thì đã có những cái gì rồi? Vâng. Cái lúc mà anh em mình nói chuyện là giờ có độ cuối tháng 4 để chuẩn bị vào khai trương Hồ Chí Minh thì tới bây giờ được hơn coi như là được 4 tháng. Thì với 4 tháng bây giờ thì GSM đã mở rộng tại khoảng 14 thị trường ở trong nước rồi. Và cái số lượng xe và số lượng nhân sự của GSM cũng đã lên đến hơn 8.000 nhân sự rồi. Là từ thời điểm đó thì chúng ta chỉ có khoảng độ vài trăm thì bây giờ đã lên khoảng độ 8.000 này, tức là đã gấp mười mấy lần rồi, chỉ trong vòng độ gần 4 tháng. Và gần đây nhất thì GSM cũng sẽ mới ra mắt dịch vụ đó là xe ôm và giao hàng công nghệ bằng xe máy điện. Thì đấy là một trong những bước tiếp theo trong cái tổng thể dịch vụ của GSM. Thì đấy là những cái mà sơ lược sơ qua. Trong 4 tháng mà từ 2 tỉnh, 2 thành phố lớn đã lên đến 14 tỉnh và từ vài trăm người lên đến 8.000 người. Thì làm sao mà có thể đảm bảo được cái việc mà tốc độ liên tục, dịch vụ vẫn đảm bảo và phục vụ khách hàng hoặc là các dịch vụ khách hàng vẫn đặt lên kiểu là gọi là các dịch vụ chuẩn gọi là các cái dịch vụ phục vụ khách hàng vẫn đạt được cái tiêu chuẩn rất cao, thì làm sao chúng ta có thể đảm bảo được cái việc đó trong thời gian ngắn? Việc đầu tiên là phải khẳng định là không thể nào đảm bảo được 100%. Vì khi mà đã tăng tốc với một tốc độ nóng thì đúng là mọi quy trình thì sẽ phải làm, tuy là vẫn rất chặt chẽ nhưng mà cũng sẽ có những cái sự cố. Ví dụ như chúng ta tuyển 100 người thì cái chuyện mà chúng ta sàng lọc 100 người nó khác. Chúng ta tuyển 1.000 nó khác và 10.000 nó khác. Thì ở đây cái con số nó là cấp độ nhân thì nó rất là nhiều. Đây là chưa kể là bắt đầu là chúng ta sẽ phải tuyển dụng ở những cái khu vực, ở các khu vực tỉnh khác nhau. Vì vậy cho nên là câu khẳng định đầu tiên đó là để đảm bảo được 100% dịch vụ thì xin thưa là không thể. Nhưng mà mình sẽ cố mình làm được nhiều nhất có thể. Nó không là 100 thì nó phải là 95, nó phải là 98, 99. Thì cái cách mà GSM đang làm đó là mình sẽ bắt đầu mình phải chia nhỏ từng cái bộ phận ra và mình bắt đầu mình nhân bản. Ví dụ như trước đây khi mà chúng ta làm lần thứ nhất và lần thứ hai thì chúng ta làm và chúng ta có thể đóng gói được một cái quy trình, một cái tiêu chuẩn và một cái cách thức để làm sao mà tuyển dụng nó đủ nhanh, nhưng mà làm sao mà để kiểm tra được là tài xế đấy có phù hợp với lại cái mảng dịch vụ của mình hay không, làm sao để kiểm tra chéo được sau 3 ngày làm việc, sau 5 ngày làm việc, sau 7 ngày làm việc, để đảm bảo được là chất lượng của tài xế là sẽ gần như là giống nhau ở các cái khu vực. Thì khi mà nhân bản như vậy được rồi thì sẽ phải trao quyền cho các cái khu vực tỉnh, các cái khu vực theo quận, theo khu vực, ví dụ như khu vực miền Nam riêng, miền Bắc riêng, miền Trung riêng. Thì khi mà mình chia như vậy rồi thì thay vì chúng ta chỉ có một bộ máy hồi xưa làm thì bây giờ chúng ta sẽ nhân bản ra vài bộ máy. Thì cái chuyện đấy là các bạn sẽ tự chạy rất là nhanh. Hồi xưa thì để chuẩn bị được 1 hoặc 2 tỉnh thành thì có thể chúng ta sẽ mất cả tháng, nhưng bây giờ thì 1 tháng có thể mở được 4 tỉnh thành. Thì đấy là cách mà nhân bản hiện tại đang làm và vẫn kiểm soát được, bởi vì không chỉ tuyển đầu vào, không chỉ sàng lọc không mà sau đấy còn kiểm tra chéo lại liên tục trong một quãng thời gian. Và một phần nữa là cũng là một cái may mắn của GSM là người dùng feedback lại rất là nhanh. Tức là người dùng là các anh chị đang sử dụng, họ đã quen với cái chất lượng dịch vụ như vậy rồi. Và vì mình tạo ra một cái chất lượng dịch vụ nó cao cấp hơn, thành ra là khi mà mọi người thấy nó chỉ cần xuống cấp một chút thôi thì mọi người sẽ lập tức phản ánh. Và khi mà mọi người phản ánh thì mình sẽ kiểm tra ngay và để xử lý được. Thực ra là anh cũng cái thời gian mà lúc mà anh em mình nói chuyện thì lúc đấy nó không có quá nhiều xe để thử, nên là đôi khi mình vội thì mình sẽ không thử được. Tuy nhiên bây giờ thì đã thử từ miền Bắc, miền Trung và miền Nam rồi, và gần như là 100% các bác tài xế là sẽ đều có một cái dịch vụ và một cái quy chuẩn như nhau. Nghĩa là ví dụ như vào miền Trung chẳng hạn là tất cả lên cái là sẽ có một số các cái quy chuẩn
các câu hỏi đặt đến, xong rồi là giới thiệu về mình, rồi là cảm ơn các thứ, thì làm sao cái bộ máy đào tạo, bộ máy vận hành đó phải làm như thế nào để làm sao đảm bảo 8.000 người đó hoặc 8.000 tài xế đó vẫn có một cái chuẩn như vậy? Thì GSM rất là làm rất là mạnh ở cái mã CX và CI, tức là cái trải nghiệm của khách hàng từ cái khâu, từ những cái điểm chạm đầu tiên là khách gọi điện book xe hay là khách book trên app, cho đến chuyện là tài xế phải gọi điện cho khách thì tài xế sẽ phải nói câu gì đầu tiên, tài xế phải nói như thế nào, tài xế gặp khách thì tài xế sẽ phải làm những động tác gì, khách lên xe thì tài xế sẽ phải nhấn mạnh cái gì, tài xế sẽ phải hỏi cái gì, và sau khi khách xuống xe thì tài xế phải như thế nào. Thì nó là một cái bộ quy chuẩn, và mình sẽ phải đào tạo từ những ngày đầu tiên mà tài xế vào. Thứ nhất là đào tạo từ những ngày đầu tiên, thứ hai là phải liên tục nhắc lại cái cách đào tạo. Chưa kể là từng đội trưởng, từng thanh tra, từng rất là nhiều cái mình đều đi kiểm tra liên tục để đảm bảo được là tài xế họ nhớ liên tục. Và sau đó mình còn chuyển cái chuyện cái công việc đào tạo đấy xuống cái ứng dụng của tài xế, để tài xế quên thì tài xế có thể xem lại. Đấy là cái cách mà hiện tại đang làm. Và thêm nữa thì trong GSM thì cái tiêu chuẩn dịch vụ nó ảnh hưởng tới một phần thu nhập của tài xế nữa. Vì vậy cho nên là cái số sao mà tài xế nhận được ấy thì nó liên quan đến cái chuyện đó là cuối tháng thì thu nhập của tài xế sẽ ảnh hưởng như thế nào. Vì vậy cho nên là khách mà đã đi quen rồi thì họ sẽ nhớ. Giả sử như trên Hà Nội làm, Hồ Chí Minh làm nhưng mà miền Trung không làm thì khả năng cao là khách họ sẽ nhắc nhở, hoặc là khách sẽ không chấm cho tài xế 5 sao chẳng hạn. Thì lúc đấy tài xế sẽ bị ảnh hưởng. Vì vậy cho nên là đa phần là hai cái này cộng lại thì sẽ giúp cho tài xế sẽ luôn luôn là giống nhau. Đấy thì chúng ta đã nói về xe ô tô. Tuy nhiên bây giờ là GSM vừa mới ra mắt là xanh bike. Thì không biết là trong cái quá trình từ lúc mà mình ra cái dịch vụ này, xe điện như thế này, thì không biết là cái thị trường nó phản ứng như thế nào, thị trường họ đang đánh giá ra sao, người dùng họ có đang gọi là ưu tiên xe điện hơn hay là như thế nào, thì theo đánh giá của góc độ của Thanh thì đang nhìn thấy thị trường nó thay đổi như nào? Cái ngày mà khai trương ô tô là ngày 14 tháng 4 là taxi, và đến 14 tháng 8 tức là sau 4 tháng thì ra mắt xanh bike. Thì tới bây giờ cũng chỉ được vài ngày thôi, thì thực ra là chỉ mới có vài ngày thì rất là khó đánh giá. Nhưng mà tôi sẽ đánh giá vào hai mặt đi. Mặt đầu tiên là từ mặt supply, tức là từ phía của tài xế. Thì trước đây khi mà mình bảo là mình sẽ mở taxi điện ấy, thì trong vòng độ 3-4 ngày thì có 10.000 tài xế nộp đơn. Lúc đấy là cũng khá là sốc về thị trường đón nhận tương đối là tích cực rồi. Nhưng mà khi mà mở mã xanh bike, mã xe máy điện ấy, thì trong vòng có 4-5 ngày đầu tiên là đã lên tới 30-40 nghìn này, đã lên tới 34 nghìn này. 34 nghìn tài xế nộp vào. Tức là cái mức đón nhận của về phía tài xế nó còn nhiều hơn là mình nghĩ. Nhiều hơn là cả mảng ô tô nữa. Nhưng mà cái đấy cũng đúng, bởi vì người Việt Nam mình thì hầu như ai cũng có xe máy, cho nên là số lượng của tài xế bike thì luôn luôn cao hơn là tài xế car. Đấy là về phía của tài xế. Còn về phía của thị trường thì chỉ có vài ngày đầu tiên mình chỉ mới mở ra được có 3-4 ngày thôi, thành ra là rất là khó nói cái kết quả cuối cùng. Nhưng mà tính thời điểm hiện tại thì cái sự đón nhận của thị trường đang rất là tích cực, là nó giống như những gì mà công ty đang tính toán thì nó đang diễn ra như thế. Trên cái chợ ứng dụng hiện tại thì xanh bike luôn luôn là đứng vị trí số 1 hoặc số 2 ở trong, thứ nhất là đứng số 1 ở trong cái mảng mà liên quan đến gọi xe công nghệ, và đứng số 2 hoặc số 1 ở trong tất cả các bảng xếp hạng về hiện tại của Apple Store. Thì đấy là cái minh chứng rất là dễ nhất cho cái chuyện là người dùng họ đón nhận như thế nào. Đúng là rất là ấn tượng những cái kết quả trong thời gian rất ngắn. Khi mà xanh bike ra thị trường thì thật ra là thị trường Việt Nam cũng có rất là nhiều các cái đối thủ ở đây nhiều năm rồi, và cái số lượng cái bao phủ của họ trên thị trường cũng khá là rộng. Thì không biết là trước khi mình quyết định ra một cái dịch vụ như vậy thì mình có đánh giá về mặt thị trường và cái đối thủ của mình, liệu cái sân chơi nó quá chật hay không? Bất kỳ một cái kinh doanh nào đấy thì trước khi ra mắt thì chúng ta phải đánh giá rất là kỹ, phải đánh giá 360 độ từ thị trường, từ người tiêu dùng, từ các yếu tố khác nhau. Và tôi luôn nhấn mạnh cái chuyện đó là nếu như không có gì khác biệt thì hầu như chúng ta khó thay đổi một cái ngành nghề nào đấy. Khi mà có một cái gì đấy thay đổi một ngành nghề nào đó thì bắt buộc nó phải có những yếu tố mà nó khác biệt. Một là nó phải tốt hơn rất là nhiều, hai là nó phải khác biệt hoàn toàn về cái cách thức vận hành. Giống như trước đây thì chúng ta sẽ có xe ôm truyền thống, thì chắc là mọi người sẽ rất là khó nghe một cái câu phàn nàn nào đấy là cái xe này không tốt, cái bác tài này không tốt. Bởi vì phàn nàn với ai, đúng không? Chẳng lẽ là đi xong rồi lại phàn nàn với chính bác tài đấy, thì có khi mọi người cũng chẳng dám phàn nàn với cái bác tài đấy nữa, đúng không? Và mọi người cũng đâu biết được cái giá cước nó sẽ như thế nào. Thì cái giá cước nó sẽ xuất phát từ cái chuyện là bác ấy muốn như thế nào, cái bác tài xế muốn như nào. Thì đến khi mà Grab hay Uber họ vào chẳng hạn thì họ sẽ thay đổi cái cách thức vận hành cái ngành đó. Thì từ lúc mà có một cái gì đấy thay đổi được cả cách thức của cả cái ngành ấy, thì nó mới tạo được một cái sự thay đổi lớn luôn. Thì rõ ràng là cái cách mà như là Grab hay Uber làm bây giờ là thay đổi cả cái ngành. Thì tôi cũng tư duy tương tự như vậy. Thì khi mà mình muốn làm một cái gì đấy thì mình phải có cái khác biệt để thay đổi. Thì cái khác biệt lớn nhất của GSM nó sẽ tới từ 3 điểm. Cái điểm đầu tiên đó là nó phải là một cái phương tiện mới hoàn toàn. Đấy là một cái cách thức vận hành khác. Cái thứ hai nó sẽ đẩy lên một cái chất lượng hoàn toàn khác. Nghĩa là hồi xưa mà một phần là vì hồi xưa chúng ta đi taxi chúng ta ít khi complain hay là chúng ta ít khi so sánh, bởi vì chúng ta không có cái gì để so sánh ấy. Bởi vì
hiện tại là mọi thứ nó đều giống nhau như vậy thì đâu có cái gì hơn để so sánh đâu. Thì tới khi những ứng dụng như Grab hay Uber ra, mọi người bắt đầu so sánh là cái xe của bên Grab họ sẽ thơm tho hơn, nó sẽ sạch hơn, bắt tài, sẽ có chất lượng tốt hơn, đúng không? Thì lúc đấy nó có một cái standard cao hơn thì mình mới có cái so sánh, chứ trước đấy không có cái gì so sánh cả. Thì cái thứ hai mà GSM muốn làm đó là một cái chất lượng dịch vụ nó cao hơn trong ngành, để mọi người bắt đầu có một cái sự so sánh tiếp theo. Và cái thứ ba nó là cái ý nghĩa của dự án. Thì khi chúng ta sử dụng một cái dịch vụ nào đấy thì cái việc mà chúng ta trả cho một cái chi phí là chúng ta sẽ trả như nhau để chúng ta đạt được một cái mục đích giống nhau. Tuy nhiên thì khi mà chúng ta đã trả cái chi phí đấy cho một cái ứng dụng như là của GSM, của xanh SM đi, thì đấy là một trong những cái là thứ nhất là khách hàng đã đóng góp vào cái quỹ vì tương lai xanh một số tiền nhất định, và quỹ vì tương lai xanh đó họ sẽ làm rất là nhiều các hoạt động liên quan đến môi trường. Và cái thứ hai nữa là chính bản thân khách hàng là một trong những người mà hỗ trợ trực tiếp tới môi trường, chuyện mà hàng ngày chúng ta đều đang nói thì chúng ta không có nhiều thời gian để làm. Tuy nhiên đây là cách mà chúng ta đang trực tiếp để làm. Thậm chí là chúng tôi còn ngồi thống kê được là mỗi khách hàng mà đi như vậy trong vòng một năm khách hàng đi khoảng bao nhiêu cuốc thì tương đương với khách hàng trồng được bao nhiêu cái cây. Nếu chúng ta quy đổi ngang với cái chuyện đó là vì khách hàng đi xe điện mà không đi xe xăng thì tiết kiệm được bao nhiêu CO2. Thì đấy là rõ ràng là ba cái ý nghĩa lớn mà cái mảng này nó sẽ làm thay đổi được cả cái ngành. Thì đấy là việc mà chúng tôi có cái gì thay đổi. Cái tiếp theo thì có nghiên cứu kỹ cái ngành hay không thì chắc chắn là có nghiên cứu rồi. Thì chúng tôi đang tư duy như thế này. Cái ngành này chúng ta chia làm hai cho dễ hiểu, đó là supply và demand. Demand là từ khách hàng, supply là từ người chuyên chở. Thì khi mà Xanh SM mở ra, Xanh SM đâu phải là tất cả những người mà chạy Xanh SM sẽ là những người mà mới đâu. Tức là đa phần sẽ là những người mà đang chạy các cái ứng dụng nền tảng hiện tại rồi. Nghĩa là cái đầu supply nó chuyển dần từ các bên kia sang bên này một phần. Dĩ nhiên cũng sẽ có người mới một phần, nhưng đa phần là sẽ chuyển từ cái đầu của các đối thủ sang đây một phần chẳng hạn. Thì rõ ràng là demand nó cũng đang như thế. Mà supply nó mà lũng đi, bớt đi một phần thì chắc chắn là tệp khách hàng cũng sẽ chuyển sang đây một phần. Tức là về mặt lý thuyết thì chúng ta đang gọi là chia lại một chút ở cái thị phần đấy, chứ cũng không hẳn là cạnh tranh trực tiếp hay là mở rộng một cái mảng mới. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai thì đối với lại Xanh SM thì nó sẽ có những cái ý nghĩa riêng của cái dự án đó nữa. Cho nên bản thân chúng tôi thì cũng không nhìn nhận Gojek hay là Grab hay là Bi là đối thủ trực tiếp cả, mà chúng tôi đang nhìn nhận đó là cái việc mà có Xanh SM thì nó sẽ làm cho cả cái tiêu chuẩn của ngành nó đi lên. Y như cách mà chúng tôi làm cho Vinbus, cách mà chúng tôi vừa làm taxi, thì cả cái tiêu chuẩn ngành nó đi lên thì tất cả mọi người cùng được lợi. Thế thì cái việc tiếp theo của các bạn còn lại là có thể các bạn sẽ phải nâng cái tiêu chuẩn của các bạn nó lên. Ví dụ như các bạn nên thay đổi phương tiện, các bạn đã nên ủng hộ về các phương tiện giao thông xanh hơn, hay là các bạn đã phải đẩy cái tiêu chuẩn dịch vụ hơn, vân vân. Thì cái việc mà chúng tôi làm nó đẩy cả cái tiêu chuẩn các ngành lên, chứ cũng không hẳn là phải là đối thủ gì cả. Nhưng mà dĩ nhiên khi mà mình ra thì mình cũng phải đảm bảo được thu nhập của tài xế, mình cũng phải đảm bảo được mọi thứ, thì chắc chắn là trong đâu đấy thì cũng sẽ có những cái phân khúc mà cạnh tranh nhất định. Nhưng mà khi mà chúng tôi đã tính toán thì chúng tôi cảm thấy được là những gì mà như nãy giờ tôi phân tích á, thì nó có thể nó là những cái USP, cái unique selling point mà giúp cho Xanh SM có khả năng đứng được trên thị trường. Hiện nay thì theo thống kê thì Việt Nam thì chúng ta có gần 100 triệu dân, và trong đấy thì là đã có khoảng gần 70 triệu xe máy đang lưu hành tại Việt Nam. Tuy nhiên là sau COP26 thì mình cũng có một cái cam kết là đến 2050 là 100% các cái xe phương tiện ở ngoài sẽ phải là xe điện. Có phải là GSM cũng đi theo một cái hướng là sẽ phải đóng góp vào cho cái việc là chúng ta sẽ gọi là cái cuộc cách mạng xanh mà chúng ta đã nói trước đây? Thì đây có phải là cái việc mà mình cũng đóng góp trực tiếp hay không? Vâng. Thứ nhất là một trong những ý nghĩa mà có Xanh SM ra đời là cũng bắt đầu từ COP26. Tức là từ thời điểm mà chúng ta đang cam kết rất là mạnh mẽ cái việc này, thì đúng là khi mà cam kết xong thì từ chính phủ cho đến doanh nghiệp cho đến người dân thì đều phải chung tay vào thì mới làm được. Một trong ba bên không làm thì hầu như là sẽ khó làm. Và với những cái tập đoàn lớn thì họ nên là những người tiên phong. Thì vì vậy cho nên là ý nghĩa đầu tiên của Xanh SM là đúng là cũng xuất phát từ đây. Và hiện tại thì mọi người nhìn rộng ra một chút sẽ thấy được là các cái thành phố lớn như là Hà Nội hay Hồ Chí Minh bắt đầu có những chính sách để bắt đầu là để thúc đẩy cái quá trình này nó nhanh hơn. Vì vậy cho nên là Xanh SM sẽ là một trong những yếu tố và là một trong rất là nhiều các tập đoàn ở Việt Nam mình đang bắt đầu đóng góp vào trong cái quá trình này. Vừa mấy tuần trước thì anh có ngồi với cả một số các bạn sinh viên, anh cũng là đang hỗ trợ các bạn làm mentor cho các bạn trong một số việc. Thì riêng cái mảng green, mảng sustainability là những cái chủ đề mà các bạn rất là quan tâm. Tuy nhiên là khi mà đặt câu hỏi họ rất là thắc mắc là bây giờ nếu mà họ muốn đóng góp vào những cái công ty như GSM hoặc là muốn gia nhập vào thì họ có thể đóng góp ở cái chỗ nào? Vì về mặt cơ bản là về mặt tư duy họ rất là thích rồi. Tuy nhiên là họ đang đánh giá là không biết là liệu trẻ quá có đủ sức vào hay không, rồi là liệu các kỹ năng có đủ để vào đóng góp cho công ty tăng trưởng tốc độ như này hay không. Thì không biết là Thanh có thể tư vấn cho các bạn xem là có thể là các bạn vừa ra trường hoặc là đang học và đang suy nghĩ về cái việc là đi làm thì làm sao mà vào GSM được? Vâng, thì những công ty như GSM, VinFast hay là thậm chí là như Vingroup chẳng hạn, thì bây giờ đang có một cái xu thế
một cái xu thế đang chuyển dịch ảnh hưởng từ trên thế giới vào về Việt Nam, đó là rất là đón nhận và tìm mọi cách để mà tạo được các sự hợp tác và sự hỗ trợ cho các bạn trẻ khi mà gia nhập. Bởi vì rõ ràng là tập đoàn bây giờ cũng đã bắt đầu bước sang tuổi thứ 30 rồi. 30 đến một hành trình rất là dài, 30 tuổi rồi. Thì bắt đầu là các thế hệ đầu, các anh chị là bắt đầu là cũng tới những cái độ tuổi là 50, 60 rồi. Thì rõ ràng là thế hệ tiếp theo là thế hệ bắt đầu cho cái cuộc mà 30 năm tiếp theo nó như thế nào. Thì để như vậy thì rõ ràng là các bạn mới ra trường từ 22 cho tới 25 tuổi chẳng hạn sẽ là những cái nhân tố mang tính chất rất quan trọng đối với những tập đoàn như là Vin hay là thậm chí là như GSM vân vân. Cho nên về mặt lý thuyết thì những công ty như này chúng tôi rất là đón chào các bạn mới. Các bạn vào, các bạn sẽ được làm những cái việc mà dĩ nhiên nó sẽ chưa phải là mang cái tính chất quyết định gì cả, nhưng mà nó sẽ là đóng góp vào một phần của những cái việc mà quan trọng mang tính chất quyết định, và công ty sẽ luôn luôn có những người mà hỗ trợ cũng như là đào tạo trực tiếp cho các bạn. Đó có thể là không phải là ngành nghề đúng của các bạn học thì các bạn vẫn sẽ có rất là nhiều cái cơ hội vào, chỉ cần là các bạn có đủ được cái sự nhiệt huyết, các bạn có được những cái kỹ năng mà cần thiết của một người đi làm, đặc biệt là cái khả năng mà chúng tôi rất là quan tâm, đó là khả năng học nhanh và thích ứng nhanh. Ở trong cái thời điểm hiện tại thì học nhanh và thích ứng nhanh nó sẽ luôn luôn là cái ưu tiên hàng đầu. Còn những cái mà về chuyên môn thì rất cần thiết, tuy nhiên là vào chúng ta có thể đào tạo thêm. Thì đối với những bạn mà đều có mong muốn gia nhập thì các bạn cứ tìm hiểu và các bạn cứ mạnh dạn mà apply vào. Ở trong GSM thì hầu như là các bạn 9X và các bạn 2000 tương đối là nhiều. Đợt trước thì Thanh cũng có post một cái là tìm trợ lý. Thì lúc đấy cũng có một bạn cũng là bạn của bạn cũng apply vào thì nhưng mà lại không được vào vòng sau. Thì tuy nhiên bạn ấy xong rồi hỏi là không biết là bạn Thanh ấy là dựa vào cái yếu tố gì để chọn trợ lý cho mình. Thì hồi đó thì Thanh dựa vào những yếu tố gì để chọn trợ lý cánh tay phải của mình? Câu hỏi khó thế. Thì đúng là đợt đấy thì em post một cái bài tuyển về trợ lý ở trên 2-3 nền tảng cá nhân. Thì đầu tiên là cũng khá là bất ngờ vì số lượng mọi người mà gọi là tìm hiểu tới nó thực sự là rất nhiều. Thì em nhớ là tổng cộng những cái bài đấy cộng lại là phải gần 500.000 đấy, gần 500.000 lượt reach, và trong vòng có 24 giờ là nhận được 128 hay là 124 gì đấy CV. Tức là sáng ngày hôm sau ra là sốc, bởi vì rất là nhiều noti và rất là nhiều email gửi tới. Thì và cảm thấy được là đúng là các bạn thực sự là rất là quan tâm tới GSM, rất là quan tâm tới mạng sống xanh và những cái công ty mà trong dịch vụ như này. Thì đấy là một cái niềm thực sự rất là vui và cảm thấy là tự hào về cái công việc của mình đang làm, nó tiếp cận được giới trẻ nhiều như thế. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là thời điểm đấy có một điều rất là lạ là đa phần CV nộp tới thì đa phần là tới từ ngoại giao và tới từ ngoại thương. Số lượng hầu như rất nhiều là tới từ ngoại giao và ngoại thương. Tức là đâu đấy các bạn ngoại giao và ngoại thương thì họ có vẻ là tìm kiếm những cái công việc mà liên quan đến khá là hướng ngoại và liên quan đến chuyện là hỗ trợ trực tiếp như thế này, và họ rất là tự tin để apply rất là nhiều trường, nhưng mà tỷ lệ mà của ngoại giao và ngoại thương gần như là chiếm rất là nhiều. Còn quay về cái chủ đề đó là tiêu chí như thế nào, thì thực sự ra tiêu chí thì nó sẽ tới từ tại thời điểm đấy, tại cái công việc đó thì em cần khoảng độ 4 cái tiêu chí chính. Cái tiêu chí đầu tiên đó là bạn đấy phải là cái người mà có khả năng học nhanh và thích ứng nhanh. Bởi vì vào những môi trường mà nhanh như thế này nếu như mình mà không có phù hợp với văn hóa hoặc mình không thích ứng nhanh được đa phần mình đào thải rất là nhanh. Và những cái vị trí như trợ lý là những vị trí mà cần thiết phải theo mình tương đối là lâu một chút, bởi vì còn liên quan đến rất là nhiều các công việc và hỗ trợ trong công việc của mình nữa. Cho nên là cái đầu tiên vẫn là học nhanh và thích ứng nhanh. Thì mình sẽ dựa vào CV của các bạn đấy, và thông thường thì mình sẽ có một vài cái điểm cộng cho những cái CV đó. Ví dụ như trong quá trình mà đi học thì các bạn có đi làm không? Ok. Ví dụ như các bạn mà chỉ cần tham gia một vài cái dự án nào đấy, như các bạn tham gia làm cộng tác viên cho một vài cái chương trình nào đó, hay các bạn có thể làm thêm một vài cái, hay thậm chí là các bạn tự mở kinh doanh, tự start như thế nào đấy, thì đấy là điểm cộng đầu tiên. Sau đấy bắt đầu là riêng bộ phận tuyển dụng của em là sẽ bắt đầu làm theo thang điểm, là dựa vào cái tiêu chí em đưa ra, xong các bạn sẽ làm điểm. Xong rồi mình sẽ lấy từ điểm trên, từ điểm cao xuống điểm thấp. Ví dụ như cái nào được cộng điểm, cái nào không được cộng điểm, vân vân, thì các bạn sẽ làm thành một cái bộ. Từ đấy thì mình sẽ lấy từ trên xuống dưới. Lúc đấy chỉ xác định là chỉ phỏng vấn 10 người thôi, tới 100 vài chục cái CV nhưng chỉ phỏng vấn đúng 10 người thôi, thì các bạn đã phải lọc cái khâu đầu tiên rất là kỹ bằng cách cộng điểm. Thì cái điểm đầu tiên đó là nếu như bạn đó có đi làm thêm, có tham gia những dự án ngoài trong quãng thời gian mà các bạn đi học, đấy là điểm cộng đầu tiên. Điểm cộng thứ hai đó là cách mà các bạn đã trình bày lại cái CV đấy, cách các bạn đã nói về những cái gì mà các bạn đã học, các bạn ấy đã từng làm thì nó như thế nào. Thì dựa vào cái cách trình bày và cách nói đấy mình sẽ biết được là bạn đấy, cái cách bạn ấy làm nó có logic hay không, cái cách bạn ấy có biết cái cách mà thể hiện ra cho người khác biết là cần chú ý cái gì hay không, như thế nào đấy, thì đấy là điểm cộng thứ hai. Làm được, nói được.
Chính xác. Chứ còn nếu như mà chỉ làm được âm thầm không mà không ai biết cả thì cũng không ổn. Mà các bạn đã phải biết cách trình bày ra nó ngắn gọn xúc tích, nhưng mình phải hiểu nó là cái gì. Thì đấy là cái thứ hai. Cái thứ ba nữa là đối với những bạn mà bạn đã làm thực tế, mà bạn ấy có sản phẩm, mà bạn ấy có thể dẫn theo được cái sản phẩm đấy ở trong cái CV đó, thì lại điểm cộng tiếp theo. Ví dụ như có những bạn thì bạn ấy đi thi đạt giá rất là cao, bạn ấy có thể dẫn về một cái đường link nào đấy, hay bạn đã từng làm một cái dự án gì rồi, bạn ấy lại dẫn thêm một cái đường link vào đấy, thì mình có thể trực tiếp mình xem. Thì nếu như có thêm cái chuyện đấy nữa là trước khi mình gặp mặt bạn đó là mình biết được là bạn đấy đã có một cái thành quả nào đấy rồi, thì đấy là điểm cộng tiếp theo. Và sau cái điểm cộng thì cái điểm cộng cuối cùng đó là mình sẽ dựa vào là cái background các bạn đấy đã từng làm. Nếu như các bạn đấy đã từng làm những cái việc nó hơi liên quan một chút, các bạn đã từng làm cho những cái công việc nó tương tự như GSM, như là các bạn đã làm cho các startup rồi, hay là các bạn đã làm những công việc gần tương tự, thì mình sẽ là điểm cộng tiếp theo. Thì đó chỉ là điểm cộng thôi chứ nó không là cái quyết định. Tuy nhiên thì cái điểm cộng, từ cái điểm cộng đấy xong bắt đầu những cái thông thường còn lại như là độ tuổi hay là học lực hay là mọi thứ thì các bạn nhân sự vẫn cứ làm như bình thường, nhưng mà cộng thêm những cái yếu tố, 4 cái yếu tố mà em nói nữa thì sẽ ra được một bộ điểm. Từ đấy bắt đầu em lấy từ trên xuống dưới. Rồi đấy là khâu cho 10 bạn vào. Thế thì sau khi gặp 10 bạn đấy thì cái tiêu chí đánh giá tiếp theo là như thế nào? Thì cái đầu tiên là phải là cái cảm nhận của mình. Tại vì thực sự ra thì các bạn đã nói ngay tại điểm đấy thì mình cũng không biết được là sau đấy sẽ như thế nào, thì bắt buộc mình phải dựa vào cái cảm nhận cá nhân của mình. Khi mà mình lên đến lãnh đạo rồi thì có nhiều cái mình sẽ phải đi theo trực giác. Thì bắt đầu mình sẽ dựa vào cái cảm nhận cá nhân của mình. Bước đầu tiên sẽ là bạn đấy có đủ nhanh không? Bạn đấy có khả năng thích ứng được hay không? Bằng cách là mình sẽ hỏi khá là nhiều cái liên quan tới tình huống, liên quan tới nếu như là em sẽ làm như thế nào, hoặc là anh đang tính như thế thì em nghĩ như thế nào. Thì dựa vào câu trả lời của bạn đấy thì mình sẽ biết được cái độ phù hợp của bạn đó với mình khoảng là bao nhiêu, phù hợp với công ty khoảng là bao nhiêu. Thì cái đầu tiên là phải đi từ cái cảm nhận, và dựa vào cái cách mà bạn ấy trả lời là những cái câu hỏi đó. Cái thứ hai nữa là dựa vào những cái kinh nghiệm các bạn đã từng làm. Thì thông thường em sẽ để cho các bạn ấy tự mô tả công việc các bạn đã từng làm là cái gì. Sau đấy mình sẽ hỏi là cái nào mà các bạn ấy cảm thấy khó khăn nhất khi mà các bạn làm cái công việc cũ, và các bạn đã xử lý cái chuyện khó khăn đó như thế nào. Và nếu như mà các bạn đã được làm lại thì các bạn đã như thế nào. Và nếu như các bạn đã được sự hỗ trợ thì các bạn đã sẽ làm như thế nào. Thì mình dựa vào đấy, nếu như các bạn ấy mà có thể trả lời được tương đối là nhanh và sâu và đủ logic ấy, thì có nghĩa là các bạn ấy làm thật. Và ít nhất đây là mình cũng biết được là cách bạn ấy xử lý như thế nào. Bởi vì nếu như mình chỉ hỏi để họ mô tả thì họ có thể học thuộc lòng, họ có thể chuẩn bị trước. Nhưng mà nếu như mình thêm những cái tình huống mà mình nghĩ là bạn ấy sẽ không nghĩ ra thì nó sẽ khác. Thì lúc đấy mình mới biết được thực tế bạn ấy sẽ như thế nào. Đấy là cái thứ hai mà bắt đầu mình kiểm tra xem cái mức độ mà xử lý công việc của bạn đấy. Cái thứ ba nữa, bắt đầu mình sẽ thử một vài cái liên quan đến chuyên môn của mình muốn bạn đó làm, kể cả là bạn ấy chưa từng làm. Mà mình cũng không cần biết nó là đúng hay sai, chỉ là xem cái cách bạn ấy suy nghĩ về cái vấn đề đó như thế nào thôi. Bởi vì bạn ấy chưa làm, giả sử như cái bạn đấy mình cần bạn ấy hỗ trợ về tài chính đi, dĩ nhiên bạn ấy sẽ chưa bao giờ làm báo cáo, bạn ấy sẽ chưa bao giờ làm những cái này, làm những cái kia. Nhưng mà mình cứ thử, mình hỏi xem là ok, em không cần quan tâm là đúng hay sai. Thì nếu như anh giao trên một cái bài như vậy thì theo em thì sẽ làm như thế nào, và em sẽ tìm cái hướng như thế nào để làm. Dựa vào đấy thì sẽ biết được là cái cách bạn ấy xử lý những cái tình huống mới mà các bạn ấy chưa từng gặp thì như thế nào. Chứ không thể nào mà công việc nào mình cũng từng làm được. Mình bắt buộc sẽ phải làm những công việc mình chưa từng làm thì sau đấy mình mới từng làm nhé. Đúng không? Thì đấy là cái thứ ba. Và cái cuối cùng đó là xem cái nguyện vọng. Xem cái nguyện vọng và cái mong muốn của bạn đấy là khi bạn ấy làm cho mình thì bạn ấy mong muốn được cái gì. Bạn ấy mong muốn bạn ấy sẽ học được cái gì, bạn ấy sẽ như thế nào trong vòng 1 năm, 2 năm nữa. Thông thường thì em không vẽ cái bài toán 3 năm, 5 năm đâu, chỉ 1 năm thôi. Tức là trong vòng 1 năm mà em làm ở vị trí này thì theo em là em muốn cái gì và em cần đạt được cái gì. Thì từ đấy mình mới xem ngược lại xem là mình có khả năng hỗ trợ ngược lại bạn đấy cái mà bạn ấy mong muốn và cái mà bạn ấy đang nghĩ hay không. Thì như vậy thì nó sẽ công bằng với cả hai bên hơn. Thì dựa vào tất cả những cái điểm đấy thì bắt đầu em sẽ chọn ra khoảng độ 3 đến 4 bạn để giao bài tập. Đấy là vòng 3. Vòng 3 là hôm bữa trước nhớ là giao cho 4 bạn. Giao cho 4 bạn một bài tập. Bài tập đấy là hồi đấy là nhớ là yêu cầu là nghiên cứu ở thị trường Thái Lan và Indo, và sau đấy thì cho một cái đánh giá tổng quan. Và em có ra một câu hỏi là tìm ra những cái tính năng, những cái dịch vụ mà bên Thái Lan mà bên Indo họ đang làm mà theo như em nghĩ là dùng ở Việt Nam là sẽ tốt, sẽ phát triển được. Thì như vậy các bạn ấy sẽ bắt đầu tự research, tự nghiên cứu cái thị trường đấy thì đối thủ nào là đối thủ lớn nhất, họ đang làm cái gì ở Indo, họ đang làm gì ở Thái Lan, và sẽ nghiên cứu ngược lại là Việt Nam mình đã có chưa, nếu như Việt Nam mình có làm được hay không. Thì nó là cả một cái dự án và chỉ được làm trong vòng 24 giờ. Đúng trong vòng 24 giờ các bạn đấy sẽ phải giao bài tập lại. Thế là các bạn ấy giao bài tập lại trong vòng 24 giờ sau thì bắt đầu mình lại chấm điểm dựa trên cái bài đấy. Lúc khi mà mình đã chấp nhận là cho các bạn ấy vào vòng trong là mình sẽ reset lại từ đầu. Nghĩa là các bạn vào vòng 4 thì các bạn điểm bằng nhau. Là coi như lúc đấy là dựa vào cái bài đó sẽ là cái yếu tố để quyết định chọn bạn đó. Chứ không phải dựa vào cái chuyện mình đã phỏng vấn cái gì đó trước nữa cả. Cứ sau một vòng là mình sẽ bỏ đi.
và mình sẽ không cần không nhớ lại cái cũ là cái gì. Chứ không phải là vì mình cảm thấy một cái bạn nào đấy trong 4 bạn đây là mình thích. Nếu như thế thì mình chọn luôn, chứ mình cho làm bài tập làm gì nữa. Đúng rồi. Mình sẽ không làm như vậy, mà mình reset hết, đi qua cái vòng mà làm bài thì dựa vào bài thi. Thì trong 4 bạn này có một bạn ấy cũng khá là gọi là khá là chủ động, là bạn ấy chủ động, bạn ấy gọi điện lại cho nhân sự để bạn ấy hỏi lại cái đề bài bạn ấy hiểu như vậy có đúng hay không, cái cách thức bạn ấy làm như vậy có đúng hay không, thì bạn ấy là một cái dạng có điểm cộng. Bởi vì có những bạn là khi mà nhận được lệnh của cấp trên giao ra cứ vậy mà làm, sai là sai chuỗi luôn. Mặc dù mình đã cố tình mình đưa một vài cái tương đối là khó hiểu vào đấy rồi, là để cho các bạn đã hỏi lại. Nếu như các bạn ấy sợ, các bạn ấy không hỏi lại thì đấy là một cái không hề tốt. Ở cái vị trí đấy các bạn ấy sẽ phải liên tục tiếp cận với lại lãnh đạo, thì các bạn ấy sẽ phải hỏi lại khi mà cảm thấy không đúng, bởi vì nếu như sai nó mất rất nhiều thời gian. Đúng rồi. Có một bạn có một điểm cộng tương đối là bạn đấy hỏi lại để cho rõ đề bài trước khi bắt đầu làm, cái đấy là đúng. Bởi vì sai đề là sai hết. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là trong tất cả các 4 bài đấy thì đánh giá có một bài là họ làm trọng tâm hơn, họ làm khá là chi tiết, họ làm khá là kỹ, họ làm khá là trọng tâm cái mà mình nghĩ trong đầu. Bởi vì trước đấy mình cũng đã research cái chuyện đấy rồi, trước đấy mình đã làm rồi, và dễ thôi mình so sánh hai cái kết quả mình đã làm rồi và kết quả cái bạn đấy trong vòng 24 giờ bạn ấy làm thì như thế nào, và cuối cùng là sẽ lựa ra một cái bạn điểm cao nhất trong số tất cả các bạn đấy. Thì đấy là cả một quá trình để phỏng vấn cho cái vị trí đó. Thật ra là rất là hay khi mà nghe Thanh chia sẻ về cái việc này, tại vì đây là cả một cái, thật ra là các cái round interview như vậy thì nó rất là giống các cái công ty lớn hoặc các cái big tech, họ cũng đều có những cái cách thức như thế này. Và chọn lọc như này cũng khá là mất thời gian. Tuy nhiên là cũng là một cái tips cho các bạn trẻ là khi mà có thể vào công ty apply vào một cái vị trí thì cần sẽ phải trang bị cho mình những cái thứ gì. Ở đây thì những cái việc như kiểu là chủ động chẳng hạn, như nói bảo là nếu mà chưa rõ chúng ta sẽ gọi điện và chúng ta sẽ phải hỏi lại, thì đôi khi mọi người cũng hơi ngại rồi là hơi rụt rè không dám hỏi. Thì ở đây chắc là các bạn cũng nên phải dũng cảm hơn để chia sẻ. Cái việc thứ hai liên quan đến cái này thì ví dụ các bạn trẻ, thậm chí như Thanh cũng là một trong những lãnh đạo rất là trẻ vào một cái tổ chức như vậy rồi, thì trước đây khi mà anh em nói chuyện thì công ty đang là vài trăm người, thì lúc đấy đã ngộp rồi nhưng mà chưa ngộp như là so với cả công ty 8.000 người. Thế bây giờ khi mà mình vào, ví dụ lấy vị trí trợ lý đi, trợ lý của Thanh đi, thì vào đấy rồi một tổ chức là 8.000 người và những người đó gần như đa số mọi người sẽ hơn tuổi mình. Thì bây giờ mình cần phải làm với tốc độ nhanh, cần phải làm chính xác, cần phải làm chuẩn. Thì làm sao mình có thể thuyết phục, làm sao mình có thể là thích nghi với cả cái môi trường như vậy, với cả những các anh chị, thậm chí là cô chú ở trong đó để theo mình, và mình làm sao mà không phải là điều khiển nhưng mà làm sao mình hô hào, truyền cảm hứng để họ đi với cái tốc độ của mình được. Vâng, cái này chắc là lấy từ bản thân em dễ chia sẻ hơn. Thì cái việc đầu tiên đó là bản thân cái công ty đó nó phải tạo ra một cái môi trường mà mọi người không có quan tâm quá nhiều về độ tuổi với nhau cái đã. Tức là từ những người đứng đầu, ví dụ như từ mình thì mình bắt đầu mình phải làm từ trong ban giám đốc của GSM là sẽ phải tạo ra một cái môi trường như thế, bản thân từ ban giám đốc trở xuống cái đã. Ví dụ như đối với những công ty mà có một cái độ stable lớn rồi đó, thì không có chuyện đó là bất kỳ nhân viên nào cũng có thể mở cửa phòng tổng giám đốc vào để hỏi ý kiến. Thì ở đây là được. Ở đây là tôi luôn bảo với tất cả mọi người là cái phòng này là phòng mở cửa, ai vào cũng được. Thay vì mọi người đợi một cái gì đấy, hay là thay vì mọi người email, mọi người kiểu đối với những cái chuyện mà cần nhanh, mọi người cứ gõ cửa mà vào. Tức là kể các bạn đang là chuyên viên, bạn đang là nhân viên cũng không sao cả. Ví dụ như sếp của bạn ở đấy mà không có đấy mà bạn cần, bạn cứ gọi điện, bạn cứ gõ cửa vào đây. Thì lúc đấy mình sẽ nghe xem là ý kiến của người đấy là gì, hoặc có những cái mà cần quyết định nhanh thì mình sẽ phải quyết định. Cho nên là bản thân mình cũng phải tạo ra được một cái sự đó là không có khoảng cách cái đã. Cái chuyện mà mình có khoảng cách ấy, thì sẽ có tùy vào cái mô hình. Nhưng mà đối với mô hình mà mình cần phát triển nhanh như thế này ấy, thì cái chuyện mà mình càng ít layer ấy, càng ít cái bức tường ấy, thì nó càng tốt. Sau này khi mà công ty nó đã gọi là ổn định rồi thì lúc đấy chúng ta sẽ làm lại sau. Nhưng mà trong giai đoạn mà phát triển nóng như này thì tôi cho rằng là càng ít layer, càng ít cái ngăn cách thì càng tốt. Thì bản thân ban giám đốc phải là cái người làm cái chuyện đó trước. Thì khi mà mình làm cái chuyện đó rồi thì nhân viên họ mới cảm thấy là có một cái sự gọi là thoải mái trong cái cách làm việc ở đây. Tức là có một cái sự gọi là ý kiến được nêu ra mà không quan tâm quá nhiều đến cấp bậc trước, không quan tâm quá nhiều đến vị trí, đến chức danh trước. Hay thậm chí là kể cái chuyện đó là chúng tôi sẵn sàng là đi ra ngoài ngồi luôn. Thay vì mình có phòng riêng làm việc của mình, thì có những lúc mình cũng không cần, mình xách đồ của mình ra ngoài ngồi với các bạn. Hay là thậm chí là các bạn đã đang làm cái gì đấy thì mình cũng sẽ tham gia chung một cách rất là bình thường, để cho mọi người quen dần đi cái chuyện đó là ở đây cái sự khoảng cách nó bớt lại. Đấy là mình tạo một cái văn hóa cởi mở trước. Đúng, một cái văn hóa của startup nhanh nó thường là mọi người cho thấy là rất là cởi mở. Hồi xưa mình làm những startup lớn đó thì có thể chạy vào nói chuyện với founder một cách rất là dễ, hay chạy vào nói chuyện với CEO một cách rất là dễ, và mình quen cái chuyện đấy và mình cảm thấy được cái đấy là nó khá là đúng. Sau này nó sẽ không đúng lắm đâu, nhưng mà tại thời điểm đầu thì đúng nhá. Ban đầu là có một cái văn hóa cái đã.
Cái thứ hai ấy, đối với môi trường mà nhanh như này, cái chuyện người ra vào là liên tục, và mình luôn luôn bảo cho tất cả các bạn mà bắt đầu từ cấp quản lý trở xuống ấy, cái cách mà chúng ta đang đi như thế này ấy, nó nhanh như thế này, nó phải đi theo thời, nó phải đi theo thời đại. Mà đối với thời đại thì các bạn sẽ làm tốt hơn mình. Chắc chắn luôn là anh em mình ở đây chưa chắc đã bằng các bạn cỡ đội Gen Z mà họ làm những cái mà họ giỏi đâu. Chưa chắc mình không thể, kể cả là mình có nhiều kinh nghiệm, nhưng mà cái nhiều kinh nghiệm nó sẽ làm cho mình bị chậm, và mình sẽ bị những cái gì đấy nó ngăn cản ở trong đầu mình, không làm được những cái quá sáng tạo như các bạn đấy, thì các bạn ấy sẽ làm được. Thì cái chuyện của mình đó là mình định hướng, mình giám sát và mình lãnh đạo, nhưng mà cái chuyện mà thực thi và đưa những ý tưởng mới thì chưa chắc mình làm bằng các bạn ấy. Thì bắt buộc ở trong cái môi trường này phải mix được những cái bạn như vậy. Đó là điều bắt buộc phải có. Tức là các bạn quản lý phải biết được là chuyện đó chuyện bắt buộc phải có. Bắt buộc nó sẽ khác cái chuyện đó là mình cần hay không cần, có thể cần thì nó khác, còn đây là bắt buộc phải có, nó khác. Thì đấy là cái thứ hai, cần những các bạn theo kịp thời đại vào đây để làm cho nó không trở thành một cái công ty bị già cỗi đi so với thời đại. Thì đấy là cái thứ hai mà mình cần truyền lại cho các bạn. Và cái thứ ba nữa ấy, là bản thân các cái bạn mà cấp dưới của cấp dưới, tức là các bạn manager, thì ở dưới sẽ có những cái bạn leader các kiểu ấy. Thì bản thân các bạn leader đấy cũng sẽ là những bạn mà tương đối là trẻ trung. Tức là các bạn ấy cũng sẽ, với anh em mình ấy, thì sẽ có khoảng cách với các bạn kia 10 tuổi, 15 tuổi gì đấy. Nhưng mà với các bạn leader này thì cái khoảng cách nó chỉ là 4 tuổi hoặc 5 tuổi thôi. Thì thực sự cái gap mà 4 đến 5 tuổi nó không quá lớn. Nghĩa là các cái bạn mà mới vào ấy, mà rất trẻ, các bạn ở đâu có làm trực tiếp với những người mà quá xa đâu. Các bạn sẽ làm trước với những người leader trước. Chính những người leader đấy mới làm tiếp những các bạn manager hoặc director. Thì cái khoảng cách đấy nó sẽ là cái gap. Thì sau vài tháng mà các bạn đã quen rồi thì có thể các bạn ấy mới làm tiếp, thì lúc đấy nó đã quen văn hóa rồi. Thì mọi chuyện nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Thì đấy là cái cách mà hiện tại em đang chia và đang đẩy cái văn hóa đó vào cho công ty, để làm sao mà các bạn trẻ nó vào, các bạn ấy không bị ngộp. Tất nhiên sẽ có những bạn họ sẽ vẫn bị ngộp, sẽ vẫn có chỗ này chỗ kia, nhưng mà đa phần hiện tại thì ít nhất là ở GSM thì độ tuổi trẻ hầu như là rất trẻ. Trước đây cũng có rất là nhiều các bạn hỏi anh ý kiến, bảo là nếu mà mới ra trường thì ta nên chọn môi trường như thế nào, là một tập đoàn lớn để có tiếng, học hỏi, biết quy trình, hay là mình sẽ vào startup để mình có thể được một phần nào đó bay bổng, sáng tạo rồi các thứ. Thì không biết theo kinh nghiệm của Thanh thì các bạn nên chọn đường nào, hoặc là nên chọn theo cái tiêu chí gì? Vâng, tức là câu hỏi ở đây là nên vào trong các tập đoàn lớn để mình có thể chuẩn chỉnh và học được các quy trình cho nó chuyên nghiệp, hay là vào các startup để có thể phát triển nhanh và linh hoạt hơn, đúng không? Đúng rồi. Thì cái mà recommend của em là nên vào các cái startup của các tập đoàn lớn. Nó sẽ được cả hai. Đúng là sẽ được cả hai, đúng không? Tức là nếu thực sự ra, nếu như các bạn mới ra trường mà các bạn đã vào luôn một vài cái công ty startup á, thì thực sự nó là một cái điểm cộng thực sự. Các bạn có thể có 1-2 năm gọi là lăn lộn ngay lập tức, các bạn nó sẽ bị đập ngay vào đầu, và các bạn nó sẽ bị gọi là sốc ngay một cái, đó là một cái cường độ làm việc rất là nhiều. Làm startup là cường độ làm việc rất là nhiều, và nó làm không hề có chuyện đó là vị trí của anh là A thì anh chỉ làm A. Nhiều khi anh làm A, B, C luôn. Anh đang ở vị trí hồi xưa cái thời mà em còn làm startup ấy, thì hầu như là em trong vòng 1 đến 2 năm em phải kinh qua độ 7 vị trí khác nhau, và đều là những vị trí không liên quan tới mình trước đó. Ví dụ như mới đầu vào của mình ấy, thì mình làm về vận hành, sau đó mình làm về quy trình, sau đó mình làm về cải tiến, sau đó mình lại làm về đào tạo, sau mình lại làm về hậu mãi, xong rồi làm về cái PR marketing, sau rồi làm cái dự án, sau làm innovation. Nói chung tất cả những thứ mà mình làm nó đều không liên quan đến mình trước đấy. Nhưng mà lý do tại sao là như vậy, bởi vì cái tốc độ phát triển quá là nhanh, và giả sử như tuần sau mình cần làm một cái dự án đấy, nhưng mà mình tuyển một người biết làm cái chuyện đó vào ít nhất 1 tháng rưỡi họ mới vào. Đúng rồi. Thì làm sao mà kịp? Thì mọi người xuống tay áo vào mà làm thôi. Thì hồi đầu là bị sốc. Hồi đầu là bị sốc là khi tuyển mình vào thì họ có bảo mình phải làm cái đấy đâu. Đúng và rồi. Trong cái GD của mình đâu có viết mình cần làm cái đấy đâu, thu nhập mình đâu có tăng đâu. Và tại sao mình phải ôm thêm việc? Nhưng mà sau khi nhìn lại thì đúng là cái bây giờ mọi người cần làm nó làm vì một cái chung trước, sau đấy tính sau. Thì cái chuyện mà mình nghĩ một cái đơn giản nữa là khi mình làm thì cuối cùng nha, là cái kinh nghiệm đó là về mình mà đâu phải về công ty đâu. Tức là mình là người được nhận thêm mà. Thế thì chưa chắc đi nơi khác họ đã trao cho mình cái cơ hội để được làm cái chuyện đấy. Và khi mà mình làm thêm thì mình mới có kinh nghiệm thêm, và mình mới biết được là mình thích cái gì như thế nào, và mình có một cái nhìn tổng quan của tất cả mọi thứ hơn chỉ là một cái. Thì tại sao mình lại biết từ chối chuyện đấy? Đúng không? Ý tại sao giống như bây giờ mình đi học thêm thì mình trả thêm tiền. Đây người ta cho mình học thêm mà làm thêm, mình không mất thêm tiền mà. Đúng. Tức là khi mà đầu óc nó bắt đầu nó thoải mái hơn về cái chuyện là mình tiếp nhận những cái mới đấy, thì bắt đầu là giao việc gì cũng thích làm. Và được một cái lợi khi làm startup ở thời điểm đấy là làm sai cũng không sao cả, làm sai làm lại. Vì trước đấy vì đã có ai làm đâu, và cũng không cần sự lựa chọn nào nhiều. Thế là cứ vậy làm. Thì các bạn mà làm startup, các bạn cũng sẽ bị cái tình trạng tương tự, là một ngày đẹp trời tự dưng các bạn sẽ bị cấp trên giao cho những việc mà các bạn chưa từng làm bao giờ. Thì thay vì các bạn sợ thì các bạn tìm cách các bạn làm. Thì nhưng mà như vậy 1-2 năm sau các bạn sẽ được một cái kỹ năng rất là tốt. Đó là kỹ năng là thay đổi cái gì mình cũng không sợ, và mình chấp nhận cái chuyện đấy rất là nhanh.
và mình học rất là nhanh. Quan trọng là kỹ năng học, tự học và học nhanh là một trong những kỹ năng mà thời đại này rất cần. Tự học và học nhanh, không đợi người khác. Thì nếu các bạn vào startup khoảng độ 1-2 năm thì các bạn mà trụ lại được ấy, thì đấy cũng là một kỹ năng tốt thực sự. Thì thực ra là cái đấy là cái mà gọi là lời khuyên cá nhân thôi, chứ các bạn làm dùng tham khảo, chứ các bạn đừng có nghe theo. Các bạn chỉ nên để tham khảo thôi, nó sẽ đúng với người này người kia. Tuy nhiên mà nếu như các bạn mà xác định là các bạn vào những cái tập đoàn lớn á, thì nó cũng không phải là cũng là một cái sự lựa chọn cân nhắc tốt luôn. Nó tùy vào cái cá tính của các bạn nữa. Nếu như bản thân bạn là một người là các bạn thích là cái sự chín chu ngay từ đầu, các bạn thích mọi thứ nó phải chuyên nghiệp ngay từ đầu, và các bạn có một cái nhìn thẳng vào cái nghề của các bạn luôn. Ví dụ các bạn chỉ muốn làm kiểm toán thôi, thì các bạn bắt đầu vào các công ty kiểm toán, các bạn vào Big Four, các bạn vào các tập đoàn lớn thì lại là phù hợp với các bạn. Bởi vì các bạn đã xác định đúng, các bạn đã chỉ theo đúng cái ngành nghề đó. Đúng rồi. Và cái ngành có những cái ngành nghề nó rất là cần cái sự chuyên nghiệp và chín chu ngay từ đầu, thì lại rất phù hợp với các bạn. Thì lúc đấy các bạn lại nên vào luôn các cái công ty lớn kia để nó định hình cho các bạn cái phong cách ngay từ đầu, định hình cách suy nghĩ và cái cách làm chuyên nghiệp ngay từ đầu. Và sau đó một vài năm mà các bạn muốn quay về startup cũng tốt thôi, bởi vì lúc đấy startup lại rất là cần những người như các bạn. Bởi vì luôn luôn là sau cái giai đoạn mà phát triển nóng ấy, mà làm startup ấy, thì chúng ta sẽ luôn luôn phải quay lại mà để sửa những cái mà trong quá khứ, cái mà chúng ta đã chạy rất là nhanh rồi để mà bê tông nó hóa nó lại, để nó không có bị sập đi, chứ không thể nào mà cứ chạy nhanh ở đằng sau nó vỡ được. Thì lại rất là cần những cái bạn mà đã chỉnh chu, đã làm ở các tập đoàn lớn rồi về. Thì anh mà nhìn rộng ra như thấy là các cái startup lớn ấy, sau này mà họ phát triển được 5 năm 7 năm ấy, họ thuê CEO hoặc là COO hoặc CFO ấy, đều từ tập đoàn rất là lớn về. Đúng không? Bởi vì lúc đấy ấy, thì mình không thể làm startup mãi. Thì sau một quãng thời gian mình làm startup rồi thì bắt buộc mọi thứ của mình nó phải chỉnh chu hơn. Thì lúc đấy lại rất là cần các bạn đó. Vì vậy cho nên là nó nên hay không nên nó tùy thuộc vào cái ngành nghề và cái mong muốn về cái lĩnh vực của các bạn. Còn một cái sự lựa chọn mà gọi là tốt nhất mà cái mà Nhiêm nói ấy, thì các bạn vào cái startup của các tập đoàn lớn. Lúc đấy nó sẽ mix được cả hai cái này. Chúng ta vừa phân tích được là startup hay là doanh nghiệp lớn, nhưng mà bây giờ có thêm câu hỏi tiếp các bạn hay hỏi là nước ngoài hay là trong nước. Thì không biết là tư vấn của Thanh thì sẽ tư vấn như nào cho các bạn? Câu này là hồi trước là bản thân mình cũng mới tự trả lời cho chính mình luôn, khi mà nhận được một cái offer của một cái tập đoàn nước ngoài rất là lớn. Thực sự là lúc đấy là rất là phải suy nghĩ luôn. Bởi vì đấy là một trong những tập đoàn mà gọi là tương đối gọi là lớn nhất thế giới tại thời điểm đấy. Và cái offer đấy thì sẽ đi ra Singapore làm. Sẽ không làm ở Việt Nam mà sẽ qua bên kia. Một thời gian sau đấy sẽ về Việt Nam, bởi vì cái ý định của họ là trong vòng 2 năm thì họ sẽ phát triển cái thị trường Việt Nam nó lớn hơn. Nhưng bây giờ thì chưa. Thì thành ra là họ muốn là cái đội ngũ đấy thì sẽ qua bên Sing học và làm việc, và sẽ đi một vài cái đất nước khác, giả sử như Trung Quốc hay là đi đâu đấy, để sau đó quay về Việt Nam. Thế là lúc đấy là mình có một cái sự lưỡng lự ở cái chuyện đó là mình tiếp tục như thế này và mình làm cho các tập đoàn trong nước, mình cống hiến ở trong nước, hay là mình sẽ ra nước ngoài. Và mình cũng không chắc được là cái cơ hội mà mình ra nước ngoài nó sẽ như thế nào. Nhưng mà mọi người sẽ luôn luôn nghĩ trong đầu, khi mà mình có cái cơ hội đấy, mình sẽ nghĩ là ra nước ngoài mọi thứ có lẽ nó sẽ sáng sủa hơn, nó sẽ có tương lai hơn. Và sau này cái background của mình ấy, khi mà mình đi nước ngoài về rồi, mình làm ở thị trường nước ngoài rồi ấy, thì maybe là nó sẽ tốt hơn. Hồi đấy nghĩ thế thật. Hồi đấy thực sự là nghĩ như vậy, và bắt đầu là cũng ngồi suy nghĩ, cũng ngồi các kiểu. Thế sau đấy mới đi gặp thêm một vài các anh chị. Đó là những người đã đi làm ở nước ngoài rồi và bây giờ đang làm ở trong nước, để hỏi thêm kinh nghiệm của họ là tại sao họ đi rồi họ lại về, và tại sao họ không tiếp tục phát triển ở đấy đi. Đấy thì nó sẽ có một vài cái vấn đề như sau. Cái vấn đề đầu tiên là nếu như các bạn mà có cơ hội làm việc ở nước ngoài, mà đúng cái ngành nghề mà các bạn yêu thích, đúng cái môi trường, đúng cái công ty mà các bạn yêu thích, mà ngay tại thời điểm mà đấy các bạn chưa có một cái công việc nào trong nước, thì tôi khuyên các bạn là nên đi. Chỉ có điều là nên đi bao nhiêu năm thì các bạn nên tính. Ví dụ như các bạn xác định là các bạn vẫn rất là muốn làm ở trong nước để mà cống hiến cho các doanh nghiệp ở trong nước chẳng hạn, hoặc là các bạn có rất là nhiều cái connection, cái lý do các bạn cần ở trong nước, thì các bạn nên xác định mục tiêu ban đầu của các bạn luôn, đó là đi 3 năm thôi, đi 3 năm trở lại thôi, chứ đừng đi lâu quá chẳng hạn. Là mình phải có một cái mốc của mình cái đã. 3 năm để mình duy trì những quan hệ, những cái gì mà mình đã có ở Việt Nam, ở trong nước. Là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là mình cũng chưa quên hết đi tất cả mọi thứ về văn hóa, về cách làm việc, về con người, về mọi thứ ở đây, và mình lại học được cái mới. Và khi mà các bạn có những cái cơ hội như vậy thì các bạn phải làm rõ luôn cái đầu của các bạn ở trong đề bài của mình, đó là nếu như sau 3 năm các bạn mà xin về vẫn làm được cho cái tập đoàn đấy nhưng ở trong nước là tốt nhất. Nghĩa là vẫn là tập đoàn đấy thôi, nhưng thay vì làm ở nước ngoài thì các bạn xin cống hiến về đây. Đấy là cái thứ hai mà gọi là theo ý kiến cá nhân của tôi. Còn nếu như lúc đấy các bạn mà đang có một cái công việc ở trong nước rồi, thì các bạn lại phải đặt một cái bàn cân so sánh nó khác. Là cái công việc hiện tại của các bạn ấy, nó có khả năng phát triển hay không.
và trong vòng 2 đến 3 năm nữa khả năng phát triển của nó tới đâu. Các bạn làm trực tiếp, các bạn bắt buộc phải tự cảm nhận được là 2-3 năm nữa các bạn có lên được cái level nào ở trong đây hay không, cái mức thu nhập nó sẽ như thế nào, mọi thứ nó sẽ làm sao. Các bạn sẽ phải tự đặt một cái bàn cân lên như thế và so sánh với cái cơ hội tiếp theo, xem là cái rủi ro của cơ hội tiếp theo là như thế nào, 3 năm nữa trông nó sẽ như thế nào, và sau đấy tự đặt lên xem là cái nào là cái mong muốn của mình, lúc đấy mới quyết định được. Nếu như các bạn ở trong cái trường hợp là các bạn đang có một cái công việc rồi thì các bạn nên như thế. Thì đấy là cho các bạn gọi là độ 25-26 tuổi trở xuống. Còn từ 27 tuổi trở lên thì nên khác một chút. Từ 27-30 tuổi trở lên đi, từ 27-30 tuổi trở lên thì nó lại nên khác một chút. Đó là nếu như các bạn mà đã có một cái khoảng thời gian đi làm rồi, các bạn đã lên một cái level nhất định rồi á, thì theo như cách suy nghĩ của em thời điểm đấy, với cái vị trí mà có một cái tập đoàn lớn họ offer cho mình ở nước ngoài và với một cái vị trí mà ở trong nước mình đang có, thì bắt đầu mình xem giả sử như tập đoàn ở trong nước họ có thể trả bằng hoặc là tiệm cận những gì mà tập đoàn nước ngoài họ có thể trả cho mình á, thì em sẽ ưu tiên tập đoàn trong nước là cái thứ nhất. Cái thứ hai ấy, cái công việc mà mình sẽ làm cho cái tập đoàn trong nước nó là cái gì, nó có giúp cho mình được làm nhiều hơn hay không. Bởi vì mình mà xác định ấy, mình mà làm cho các tập đoàn lớn ở nước ngoài ấy, mình làm được đúng cái việc của mình thôi. Đúng rồi, chính xác. Cái phần của mình làm 1 thì mình làm được 1 thôi, cùng lắm là 1 phẩy. Như vậy thì có nghĩa là mình phải xác định được là mãi mãi, hoặc là mình cứ đi sâu vào đúng một cái thế mạnh đấy, đúng một cái công việc đó, làm lặp đi lặp lại mà làm liên tục, hoặc cải tiến nó. So với một cái công việc đó là làm ở một cái tập đoàn trong nước và làm như thế này chẳng hạn, mình sẽ được làm nhiều thứ hơn và mình được học nhiều thứ hơn, mà mình có nhiều cơ hội hơn. Tất nhiên là mình có nhiều cái hơn thì mình sẽ có nhiều cơ hội hơn là mình chỉ có một cái. Thì em sẽ ưu tiên tiếp cho tập đoàn trong nước là cái thứ hai. Cái thứ ba nó là cái sản phẩm dịch vụ đó là cái gì. Nếu như cái sản phẩm dịch vụ đó nó là một cái sản phẩm dịch vụ tốt, nó giúp ích được cho xã hội mình, nó giúp được cho người dân mình, nó giúp được cho được cho kinh tế của mình, thì mình lại ưu tiên cái thứ ba. Thì nếu thì mình bắt đầu mình phân tích kiểu như vậy, tại vì lúc đấy là mình đã là 27-30 tuổi rồi, không phải là cái mà mình đang cố để mình đi thể hiện để mình có cái gọi là cái background là mình làm ở đâu để mình đi xin việc tiếp theo nữa. Mà từ 27-30 là em xác định là mình phải có một cái độ stable, mình đã có một cái độ gọi là xác định cái sự nghiệp của mình nên đi theo cái gì rồi. Thì lúc đấy là mình nên tính, mình nên phân chia như cách mà hồi nãy là em có chia sẻ, để chọn ra là cái nào là cái tốt. Thì tại thời điểm đó em cũng phân tích như vậy và hỏi thêm một vài người có kinh nghiệm nữa, thì cuối cùng em chọn là ở lại trong nước. Rất là hay, tại vì đúng là trong thời gian vừa rồi gặp rất là nhiều các bạn mà cũng đi thăm và chia sẻ với cả các bạn sinh viên, thì gần như là những cái câu hỏi và những cái thắc mắc của các bạn là xung quanh những cái việc là công việc như thế nào, thích nghi ra sao, rồi các thứ như thế. Bây giờ quay trở lại GSM, trong một thời gian là 4 tháng mà đã đạt rất là nhiều các cái kết quả rất là ấn tượng. Thì trong thời gian tới thì không biết là Thanh có thể chia sẻ là chúng ta đang có thể mong chờ những cái dịch vụ gì hay là những cái update gì từ GSM để có thể là chúng ta chuẩn bị sẵn cho cái tinh thần này không? Vâng. Việc đầu tiên đó là năm nay GSM đang dự kiến là sẽ mở rộng khoảng 27 tỉnh thành ở trong nước. Tức là một cái quy mô và một cái độ phủ sóng rất là nhanh. Gần như là gấp đôi bây giờ. Đúng rồi, gần như là gấp đôi bây giờ. Mà cái độ nhanh của nó thì mọi người sẽ dễ tưởng tượng nhất là đối với những cái công ty, tôi không tiện nêu tên, rất là lớn ở Việt Nam mình rất là nhiều năm rồi, thì để mà họ có thể mở rộng được 2-3 tỉnh thành nó phải tính theo năm. Cả sau 1 năm trời thì họ bắt đầu mới mở rộng thêm được một vài tỉnh thành. Nhưng như mình thì năm đầu tiên là mình đã mở rộng tới 27 tỉnh thành rồi, thì cái quy mô nó thực sự là rất là nhanh. Cái thứ hai nữa là dự định của GSM là sẽ mở cả thị trường nước ngoài nữa trong năm nay. Nghĩa là một cái startup gần như là ở Việt Nam mình là hiếm có cái startup nào tiếp theo như thế, đó là vừa mở ra, đã mở rộng, đã mở mới dịch vụ mới, đã mở rộng trong nước và thậm chí là mở rộng ra cả nước ngoài. Và ở Việt Nam mình tính thời điểm hiện tại thì trong cái ngành dịch vụ mà vận tải khách công cộng như thế này thì hầu như đây là công ty duy nhất mà sẽ có sự hiện diện ở nước ngoài ở trong năm nay. Trong năm nay? Vâng, trong năm nay. Câu hỏi ở đây thì rất là ấn tượng, tuy nhiên là làm sao mà mình vận hành, nghĩa là bây giờ có thể câu hỏi đầu tiên là em dành bao nhiêu thời gian làm việc trong một ngày? Bao nhiêu tiếng làm việc? Ok, cái này thì các bạn nghe thôi chứ các bạn đừng có học theo. Vì đúng là sẽ có những cái thời điểm mà mới bắt đầu thì mình sẽ phải burn out một cái quãng thời gian, mình phải đầu tư quãng thời gian của mình rất là nhiều vào đấy. Bởi vì nó liên quan đến chuyện là nếu như mình mà chưa hiểu rõ về cái ngành nghề đó thì mình sẽ phải có thêm nhiều thời gian để mình học nó, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái công việc nó sẽ liên tục. Vì nó là liên tục thì thành ra là nhiều khi là người sẽ không kịp với tốc độ của công việc á, thì đối với những cái người mà quản lý thì họ sẽ phải làm thêm nhiều cái công việc khác nhau và phải xử lý nhiều cái sự vụ khác nhau, thì nó sẽ mất thêm thời gian.
Thì hiện tại một ngày đâu đấy sẽ khoảng độ từ 10 đến 12 tiếng. Chưa kể những cái chuyện là lâu lâu thì mình cũng sẽ phải gặp khách, lâu lâu cũng sẽ phải có những cái hangout sau giờ làm chẳng hạn, thì cũng không tính được. Tuy nhiên thì nôm na nó sẽ khoảng độ 10 đến 12 tiếng, và đang cố gắng là sẽ tiết giảm cái chuyện đó lại một phần. Nghĩa là bây giờ mình sẽ một là phủ tại Việt Nam, đồng thời là mình cũng sẽ đi ra nước ngoài. Ba là mình sẽ mở rộng cả dịch vụ nữa. Thì hiện nay thì chúng ta đã có xe ô tô, có xe máy. Thì sắp tới là sẽ có cả delivery. Thì không biết là đây cũng có, mình có phải hướng tới một cái super app, hay là mình đang hướng tới một cái gì, mục đích cuối cùng của GSM nó là cái gì? Cái mục đích lớn nhất của GSM từ khi mà thành lập ra thì đầu tiên nó vẫn là cái chuyện là nó là một trong những cái cuộc mà cách mạng xanh hóa về giao thông công cộng, để cùng thúc đẩy cùng với lại xe buýt, cùng với lại những cái hãng khác thúc đẩy cái chuyện là chuyển hóa nó cái đã. Thì đấy là cái mục tiêu lớn nhất. Cái mục tiêu thứ hai đó là nó sẽ kết nối được cái hệ thống giao thông và du lịch thông minh xanh. Tức là mình muốn làm cái chất lượng của cái ngành du lịch nó đi lên một chút xíu dựa vào cái vận chuyển này. Khách nước ngoài họ tới đây họ sẽ không phải complain về chất lượng của tài xế, của thế này của thế kia nữa, và họ sẽ yên tâm khi mà họ sử dụng của bên mình. Đấy thì đấy là cái hỗ trợ tiếp theo về cái mặt du lịch. Và cái ý nghĩa cuối cùng nữa là làm cho tất cả mọi người là quen dần và tiệm cận nhiều với lại các cái hệ thống phương tiện mà vừa hiện đại mà vừa mà của những người Việt Nam mình làm, như là của VinFast. Tức là mọi người sẽ cùng được trải nghiệm, mọi người, tại vì không phải ai mình cũng có khả năng để mình mua xe mà. Thì mình không mua được thì mình có thể trải nghiệm qua cách này qua cách kia, và mọi người sẽ cảm thấy nó quen dần ở trong đời sống đi, thì từ đó mọi người cũng sẽ chuyển dịch cái lối sống xanh của mọi người nhanh hơn. Thì đấy là những cái mà gọi là về mặt vision của GSM thì nó là như thế trước. Còn về mục tiêu nội bộ của trong công ty á, thì GSM không đi theo mô hình của super app. Bản thân mình không phải là một công ty công nghệ thuần 100% như các bên để mà làm một super app, bởi vì mình ra đời là mình đi theo mô hình của taxi trước mà. Có thể nó sẽ là hybrid model, nhưng mà nó cũng sẽ không phải là theo kiểu công nghệ để mà thành super app. Và mình cũng không theo cái triết lý là làm mọi thứ là super app, mà mình sẽ tập trung vào là di chuyển. Những thứ gì liên quan tới di chuyển và những cái hệ sinh thái xung quanh đến di chuyển sẽ là cái mà mình nhắm tới, chứ sẽ không phải đi theo mô hình của super app. Nếu mà là nói về di chuyển thì hiện nay thì trên thế giới cũng có vài cái ứng dụng hay là công ty thì tất cả những thứ liên quan đến di chuyển, như nói là vừa taxi, vừa xe máy, vừa vận tải, vừa là chuyển hàng, vừa là máy bay. Thì liệu mình có tính đến cái việc xa hơn như thế nữa không, hay là mình sẽ cover cái di chuyển ở cái gọi là di chuyển trên mặt đường bộ? Thì đối với cái bài toán của GSM nó là bài toán 5 năm, 10 năm, cho nên là dĩ nhiên mình có những cái kế hoạch khá là xa, nhưng mà cũng không tiện. Hôm nay thì cũng không tiện chia sẻ nhiều lắm về cái phần kế hoạch này, bởi vì nó cũng liên quan đến định hướng của cả công ty nữa. Rất là cảm ơn Thanh đã đến chia sẻ. Thứ nhất là về các cái kết quả của GSM rất là ấn tượng trong thời gian rất là ngắn, và cũng những cái thứ mà mình chuẩn bị làm, và cũng đồng thời cũng là trả lời một số câu hỏi thắc mắc của các bạn trẻ khi mà muốn vào, và cũng là mở cửa cho các bạn là có thể vào GSM, có thể apply và tự tin apply vào GSM. Rất là mong là sẽ có những cái buổi trò chuyện tiếp với Thanh, và chắc rằng là trong thời gian vài tháng nữa thì Thanh lại có những cái thứ rất là mới để chia sẻ cùng khán giả của Vietcetera. Vâng, cảm ơn anh, chào anh.